X-Watch số 1 bảo hành hậu mãi. X-Watch, đồng hồ thật, giá trị thật. Xin chào các khán giả của channel. Steve Jobs, người đã thổi hồn vào những chiếc điện thoại iPhone, máy nghe nhạc iPod, máy tính bảng iPad và máy tính MacBook, đưa chúng trở thành những món hàng công nghệ được săn đón nhất trên thế giới. Ngày 5 tháng 10 năm 2011, Steve Jobs đã ra đi và ông trở thành một huyền thoại. Tất cả những thông tin, câu chuyện về cuộc đời, sự nghiệp của ông đều được cả thế giới những người yêu công nghệ quan tâm. Và hôm nay thì hãy cùng với channel đến với câu chuyện về chiếc đồng hồ của Steve Jobs. Nếu ai đã có dịp xem bức hình Steve Jobs trên bìa tạp chí Time nổi tiếng năm 1984 thì hẳn chưa biết rằng thương hiệu đồng hồ được vị CEO Apple đeo lúc bấy giờ đến từ thương hiệu Seiko của Nhật Bản. Đây là bức ảnh ghi lại cảnh Steve Jobs đang ngồi và tựa tay lên mẫu máy tính trên bìa tạp chí Time. Theo Slash Gear, chiếc đồng hồ được Steve Jobs đeo lúc bấy giờ là mẫu Chariot. Mẫu đồng hồ này có đường kính mặt là 33mm, dây đeo và vỏ đồng hồ màu đen tương phản với mặt kính trắng tạo nên sự đơn giản nhưng khá thời thượng. Steve Jobs vốn nổi tiếng theo đuổi chủ nghĩa giản dị và thiết kế nhẹ nhàng nên khá dễ hiểu vì sao mà Steve Jobs lại chọn mẫu đồng hồ này. Được biết, nguyên bản của chiếc Seiko Chariot do Steve Jobs sử dụng đã được bán đấu giá cùng với khối tài sản của ông vào tháng 2 năm 2016 với giá là 42,5 ngàn USD, khoảng 965 triệu đồng. Seiko đã tuyên bố hợp tác với một nhà bán lẻ trong nước là Nano Universe để mở bán giới hạn mẫu đồng hồ Chariot phiên bản 1984 để tưởng nhớ một huyền thoại của làng công nghệ. Sẽ có hai phiên bản bao gồm mặt đồng hồ 33mm và 37,5mm. Mỗi phiên bản đều có hai tùy chọn mặt đồng hồ đen hoặc trắng. Phiên bản trắng sẽ được giới hạn 1.982 chiếc, trong khi phiên bản đen thì chỉ có 300 chiếc. Điều đặc biệt là bất kể hình dáng hay là màu sắc nào, người mua chỉ phải trả khoảng 180 USD, khoảng 4,1 triệu đồng để sở hữu. Nhưng đáng tiếc rằng là đợt bán phiên bản giới hạn này thì chỉ dành riêng cho thị trường Nhật Bản. Thời điểm bán bắt đầu từ ngày 10 tháng 3 tới. Sẽ thật ý nghĩa nếu như anh em nào có thể sở hữu được chiếc đồng hồ này, bởi nó không phải chỉ mang giá trị vật chất mà còn mang giá trị tinh thần vô giá, khi đây chính là phiên bản đồng hồ đã từng được đeo bởi một huyền thoại của làng công nghệ, Steve Jobs. Hy vọng rằng video ngày hôm nay của channel sẽ đem đến cho các bạn nhiều thông tin thú vị. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Các bạn đang theo dõi channel kênh review đồng hồ số 1 tại Việt Nam. Để cập nhật tất cả những video mới nhất và vô cùng hấp dẫn này của channel thì hãy nhấn vào nút subscribe. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!